Tìm thóc quanh bồ công văn, lát rồi chim nhé chim ăn, bác Hồ còn vận khách văn đến nhà. Bàn tay con nắm tay cha, bàn tay bác ấm vào da vào lòng. Bác ngồi đó lớn mênh mông,
trời xanh biển rộng ruộng đồng nước non, Bác Hồ cha của chúng con, hồn của muôn hồn. Anh dắt em vào cõi Bác xưa, đường xoài hoa trắng nắng đu đưa, có hồ nước lặng xôi tăm cá, có bưởi cam thơm mát bóng dừa, có rào dấp bụt đỏ hoa que như cổng nhà xưa Bác trở về, có bốn mùa rau tươi tốt lá như những ngày cháo bẹ măng tre. Nhà gác đơn sơ một góc vườn, gỗ thường mộc mạc chẳng mùi sơn, giường mây chiếu cói đơn chăn gối, tủ nhỏ vừa treo mấy áo sờn. Suốt mấy hôm dày đau tiễn đưa, đời tuôn nước mắt trời tuôn mưa, chiều nay con chạy về thăm Bác, ướt lành vườn cao mấy gốc dừa, còn lại lần theo lối sỏi quen, đến bên thang gác đứng nhìn lên, chuông ôi chuông nhỏ còn reo nữa, phòng lặng rèm buông tắt ánh đèn. Bác đã đi rồi sao Bác ơi, mùa thu đang đẹp nắng xanh trời, miền Nam đang thắng mơ ngày hồi, rước Bác vào thăm thấy Bác cười. Trái bưởi kia vàng ngọt với ai, thơm cho ai nữa hỡi hoa nhài, còn đâu bóng Bác đi hôm sớm, quanh mặt hồ in mây trắng bay. Ôi phải chi lòng được thành thơi, năm canh bớt nặng nỗi thương đời. Bác ơi tim Bác mênh mông thế, ôm cả non sông mọi kiếp người. Bác sống như trời đất của ta, yêu từng ngọn lúa mỗi cành hoa, tự do cho mỗi đời nô lệ, sữa đẻ em thơ lụa tặng già. Bác nhớ miền Nam nỗi nhớ nhà, miền Nam mong Bác nỗi mong cha. Bác nghe từng bước trên tiền tuyến, lắng mỗi tin mừng tiếng súng xa. Bác vui như ánh buổi bình minh, vui mỗi mầm non trái chín cành, vui tiếng ca trung hòa bốn biển, nâng niu tất cả chỉ quên mình. Bác để tình thương cho chúng con, một đời thanh bạch chẳng vàng son, mong manh áo vải hồn muôn trượng, hơn tượng đồng phơi những lối mòn. Bác đã lên đường theo tổ tiên, Mác Lênin thế giới người hiền, ánh hào quang đỏ thêm sông núi, dắt chúng con cùng nhau tiến lên. Nhớ đôi dép cũ nặng công ơn, yêu Bác lòng ta trong sáng hơn. Xin nguyện cùng người vươn tới mãi, vững như muôn ngọn dải Trường Sơn.